Chương xin chào cả nhà, chúc cả nhà ngày vui vẻ, bình an. Hôm nay Chương đi vô chợ Mỹ nha. Chợ này nó kêu là chợ Walmart. Thì cái chợ này trong đây nó cũng bán đồ nhiều thứ lắm, bán đồ ăn, sữa, quần áo, đồ điện tử, xe đạp, đồ chơi, bán đủ thứ. Đại khái là nó là một cái chợ lớn bán rau quả đồ ha. Để thì Chương sẽ đi một vòng vô đây coi Chương mua được cái gì hay không. Mời bà con cô bác theo Chương nha. Ok, let's go. Ok, giờ mình bước vô chợ. Bước vô ha, để cửa vô. Chợ Mỹ đây. Thì bây giờ mình đi vô cái hàng bán hàng trái cây, đồ ăn uống trước nha. Ở đây nó có bán đồ trái cây gồm có bơ nè ha, bơ, táo. Táo có nhiều loại táo. Thì nó bán là 1 đồng 47 cho 1 pound. 1 pound là khoảng nửa ký. Táo. Bán táo ha. Này là chợ Mỹ nha. Bán khóm. Có khóm nữa nè. Khóm, táo. Táo. Chanh. Mấy cái chanh vàng này nó cũng chua lắm á. Ớt. Dưa hấu. Khoai tây. Rồi nó có bán như là quýt nè, bán trong cái bịch, bán trong bịch vậy. Một bịch về là nó bán bao nhiêu đây ta, không có thấy giá. Cái này là 4.5 kg là bán một đồng 64 cho 1 đồng 64 cent cho một bịch vậy. Có chuối. Ở đây nó có chuối nè, chuối đẹp, chuối. Người ta đi đông lắm, chợ này đông, chợ lớn lắm. Thì bán rau thì cũng có không, tưới nước tự động tưới nước. Ớt beo này, có ớt beo nè. Rồi rau, xà lách, rồi bắp cải, broccoli, cà rốt, rau củ quả. Rồi bán rau củ quả nhiều. Mấy trái này giống trái dưa gang của Mỹ á. Ớt khô, cà chua, có dừa khô nữa ha. Dừa khô, một trái dừa khô. Dừa khô là nó bán một trái như vậy là 2 đồng 28 cent. Củ sắn bán là 1 đồng 28 cent cho 1 pound. Có ổi nè. Đi vô trong cái hàng này là hàng bánh ngọt, bán đủ thứ hết. Bán bánh, đồ này đồ Mỹ ăn cực lắm. Cam, wow. Ở đây nó có bán bắp bán nhiêu ta, 2 trái 1 đồng. Bắp này 2 trái 1 đồng, như nó chật mùa hay sao á, bán 2 trái 1 đồng hơi bị mắc á. Dạ, trái này nó mắc quá. Thôi kệ, mua 2 trái về ăn cho nó vui thôi. Ở đây bán bánh mì nữa không? Bánh mì tép, bánh mì ăn sáng, sandwich. Đồ này đồ Mỹ không à. Đồ mễ nè. Đồ mễ, bánh mì ha.
Đó, bánh mì, hàng bánh mì thơm lắm, vô đây. Có bán bánh mì này giống bánh mì của Việt Nam mình không? Một ổ vậy bán đồng ổ. Bánh mì. Tới quầy này nhớ ông ngoại. Đó. Bánh sinh nhật, bánh kem, bánh phồng lan, đồ ngọt á, cái này là đồ ngọt. Một hộp vậy bán là 3 đồng 98. Ở đây nó có bán ice cream, kem, đủ loại, đủ màu. Đó. Đi qua vòng đây là cũng bán đồ Mỹ không ha, bán mấy cái đồ này giống đồ đông lạnh á. Thì sáng ai muốn ăn thì phải đem ra hâm microwave, lò vi sóng á. Ở đây bán ice cream nữa nè, kem nữa. Một hộp về bán nhiêu ta? Một hộp về bán là 5 đồng 97 cent một hộp vậy nè. Hộp này đó là quanh gallon là 4 lít, 4.25 lít. Đó là 4.25 lít. Này 4.25 lít. Để coi, không biết là để chút đi. Giờ mua sớm quá hồi đi ra nó tan phải không? Mà không đi kiếm chỗ khác, mình cho nào xong á mình lại mình lấy. Đây một vài ice cream không á, là kem á, ăn là chết luôn. Bán cũng rẻ. Ở đây nó có bán mấy cái bánh hamburger mà đông lạnh nữa ha. Muốn ăn á thì phải mua đem về mình hâm lò vi sóng. Đấy. Rồi tôi đi vòng đây, này khu đồ ăn ha. Bao la luôn, rộng lắm. Đó, bán ba đồ Mỹ không à, đồ đông lạnh. Chợ này rộng lắm bà con, rộng lắm luôn á. Đi hoài không mỗi chừng nó đi cả ngày không biết hết đâu. Ở đây nó quán bắp đông lạnh luôn ha. Nè, bắp đông lạnh nè. Thấy không? Bán đồ đông lạnh thì nhiều. Thịt nè, gà nè. Thấy không? Một dí gà gì đó, cánh gà không á, là nó bán khoảng 11 đồng 10 cent một. Cái này là ăn cả tuần lễ không biết hết không. Rồi thịt bằm, gà nó ướp sẵn, về mình chỉ làm thôi. Gà ướp sẵn, thịt, cánh gà. Còn cái nhỏ thì nó bán một dĩa về thì nó bán 4,57. Cái này nó bán bao nhiêu ta? Bao nhiêu cánh gà ở đây nó có để không ta? Cái này cân nặng của nó đó là 4.89 pound, là gần 4 pound, 2 kg, 2 kg mấy, khoảng 2 kg, khoảng 2 kg á. 2 kg gà, 2 kg cánh gà bán là 11 đô 10 cent. Thịt gà luôn nè, thịt gà nó lóc ra thành phi lê á. Đồ ăn. Đây gà Mỹ ha, gà đông lạnh, gà Mỹ. Thịt heo, dĩa thịt heo này á là bán 11 đồng 90. Thì cái trọng lượng của nó đó là 2.78 pound, là phải 1 kg. Ký hơn chứ. Không? Thịt heo đồ tươi không à, ngon lắm, giờ mà thèm luôn á. Xúc xích,
hem. Ồ, nguyên miếng luôn nè, nguyên miếng cái sườn này bò ha, nguyên miếng thịt bò vậy đó, bán là bự lắm à. Nguyên miếng bự vậy nè là nó bán là 51 đồng 77 sen. Nó nặng á, là 17 pound, 17 pound nhân 2 17 pound là gần 30, mười mấy ký hả, qua mười mấy ký á. Đâu, 17 pound là khoảng 8-9 ký á. Bò xay sẵn. Tôm nè, một bọc tôm vậy á, một bọc tôm vậy á là nó bán 13 đồng 48. Tôm này á, cái size nó là 21 25. Cân nặng của nó là 2 pound, khoảng 1 kg, 1 kg. Rồi, đó đây là khu đồ ăn ha, bán thịt thà rồi. Đây thịt nữa nè. Thịt này thịt gì đây? Brown to buy Walmart, cái gì đây? Baby rib. Cái này nó bán là 1 pound như vậy, nó bán là 3 đồng 28. 1 pound nó bán là 3 đồng 28. Thì cái này là 3 pound mấy, thì bán là 10 đồng 15 sen cho một cái vậy. Rồi tiếp tục. Than nướng barbecue nè. Hai bịch, một phát vậy đó, bán 17 đồng 16 đồng 96. Có cái lò luôn. Không? Lò nướng, mua thịt về nướng luôn. Đó, lò nó về đây. Cái lò này bán là 49 đồng 92. Bánh mì, xúc xích. Chợ này lớn lắm bà con ơi, lớn dữ lắm luôn á. Đi nãy giờ chung đi mà còn quải chân luôn. Thì thỉnh thoảng những cái thịt giống như thịt bò, thịt heo, thịt gà đó là mình cũng đi vô đây mua nha, chứ không phải là mình nhất thiết phải đi tới chợ Việt Nam mua đâu. Mấy cái này bán đồ mễ. Đây qua hàng trứng gà đi. Trứng gà, thấy không? Trứng gà. Trứng thì nó có nhiều loại trứng. Một cái thùng này á, là 60 trứng. Có 60 cái trứng gà ở đây. Là nó bán là 12 đồng 37 sen. Đó. 60 trứng nha. Đây, 60 trứng. Thấy không? 60 trứng. Còn một cái như vậy á, là 10 cái trứng lớn là bán 36 trứng. Thì nó bán bao nhiêu đây mình không biết, không thấy giá. Không thấy giá. Mấy đồ này đồ Mỹ. Sữa tươi. Một bình 1 gallon á, 1 gallon vậy nè. 1 gallon là bán là 2 đồng 65. Sữa tươi nó có nhiều loại lắm, có sữa tươi ăn tùm lum á. Đây là cái tủ đông lạnh của người ta. Cà phê, rượu này rượu vang, rượu chát á. Bia Heineken. Bia Heineken á, là một thùng như vậy á, là 24, có 24 chai thì nó bán là 23 đồng 98 cho một thùng như vậy. Đó. Bia đủ loại bia ha. Bia Corona, bia đủ thứ. Vô hàng bia là trường phái.
đó, bia Bud Light lum la bia, bán nước ngọt Pepsi đó, mấy một chai như vậy á là một cái lông, bán là 1 đồng 58 cent cho một chai đó. Đủ loại, muốn mua loại nào loại mua, thích cái nào mua cái đó. Nó vậy thôi, đi tiếp tục đi. Bánh ngọt, trong đây nhiều lắm, bán đủ thứ đồ á. Không biết có đủ tiền để mua không thôi chứ đồ thì bán tùm lum bao la luôn. Bây giờ mình qua tới khu khác là bán kẹo, bán bánh tùm lum, chip ha. Chip đủ loại chip. Nãy giờ đi là mới có một khúc thôi, mới có một khúc mà chưa hết nữa. Này nước juice á, này là nước trái cây, Đấy. Ở bên Việt Nam giờ là có Măng Sờ ha. Măng Sờ thì nó bán một hộp gì 4 cái, mà cái loại này loại nhỏ, 4 cái thì nó bán là 6 đồng 57 đó, loại nhỏ thôi. Mấy chip lon này ngon. Cái này nó hiệu là Vazio 1080 Smart TV, nó bán là 378 đô một cái. Cái này nó là size này, nó là hình như nó là, ở đây nó có để không, nó có 2 size, một size 43 inch, một size 50 inch. TV rẻ rẻ cái đã không, xăng vô từ xăng vô nó bán là có 298 đô một cái. Cái này cũng 50 inch, 40 inch chứ, 40 có 50 inch vậy đó. TV đây, mấy cái đồ điện tử ở đây thì thật tình mà nói chứ mấy cái này người ta xài xong á, ví dụ như người ta muốn đổi cái mới á, ta ít ai bán lại á. Một là kiếm người nào ta cho nó ấy thôi, chứ không bán đâu được nhiều tiền, đâu có ai mua đâu. Mua cái mới vậy có mấy trăm đồng mình thấy không. Đây bán đồ điện tử thôi, đồ điện tử thì giờ mình đi ra khu khác, đi qua mới tới mấy cái hàng đây nó bán sơn nhà đó, bán rulo đồ nghề có hết á. Đồ gia dụng trong nhà, chổi, dùng đồ nghề, chìa khóa nhà đó, bán đầy đủ, không có thiếu cái gì á. Bán đồ nghề, bán lo xe, qua tới đồ xe, vật dụng trong nhà. Cái là bán mấy cái móc đồ treo, rồi máy lọc nước, rồi bồn cầu. Này là đồ xe nè, thì bán mấy cái đồ quát xe, lau xe rồi. Nước xe, lau xe rồi. Cooling, mấy đầu bọc ốp cho cái wheel xe, bánh xe. Rồi mấy cái đồ lót chân. Thì Trương vô đây Trương kiếm cái đồ nghề để mua, cái đồ nghề về để sửa đồ, sửa xe đồ. Thì trong đây không biết nó có bán không, có bán mà không biết cái loại nào. Mình phải mua một cái bộ luôn á, nguyên hộp luôn.
Đó. Cái này muốn mua là phải kêu người ta lại mở cửa ra mình mới lấy được. Khó vậy đó. Đó thì nó bán đầy đủ ha. Trương cần phải mua một cái quạt nước xe để coi nó bán nhiêu. Giờ cái size mình kiếm hơi cực đây này chứ. Kiếm cái size giờ kiếm chết luôn à. Đây nó bán nhiều loại lắm. Thôi cái này chắc bữa khác thôi, giờ không có thời giờ rồi. Nước để xịt lên kiến xe, lau kiến. Rồi đi qua tới đây là tới cái đồ nhớt rồi mấy cái air filter rồi oil filter, lọc xăng, lọc nhớt, lọc gió, lọc nhớt nè. Đây có bán lọc nhớt. Nhớt giờ nó bán nhiều thứ lắm, nhiều loại. Lọc gió bên đây. Cái này bán gì ta? Chess, cờ. Giờ đi qua tới đồ câu cá ha. Wow, cần câu. Quá trời. Cần câu không? Cần câu này có nhiều loại lắm. Lưỡi câu. Lưỡi câu. Có cái làm sẵn, có cái tự làm. Hộp đồ nghề để đồ câu. Đó. Ê. Quá trời luôn, cần câu. Rồi đồ đi cắm trại. Đây đồ cắm trại rồi. Niệm hơi. Mấy cái bình ga này để mình bỏ vô mình nấu mì gói, nấu nước rồi. Bơm đèn mang xông. Thuốc xịt mũi, trừ mũi. Để đủ hết, không có thiếu gì. Có cái dao đảo kìa. Backpack. Đồ thể thao, tennis, vợt tennis, banh tennis, máy chạy bộ. Đi qua mua cái đồ bơm xe đạp ha. Đồ thể thao, banh. Banh đá, banh basketball, banh đá, soccer, banh cà na. Nhiều. Này đi hồi chưa hết luôn á. Chưa mới đi qua một khúc thôi. Là cái này nó nhỏ đủ để vô cái đủ không? Con nghĩ cái này nó vừa không? Mua cho con boy cái đồ bơm xe đạp. Lấy cái này hay hơn nè. Bỏ xuống đạp luôn, đạp khỏi thục. Tay muốn lấy cái nào lấy. Ok. Thì thấy cái nào đẹp đó mua, thích cái nào mua đó. Mấy cái ống bơm xe đạp này cũng đã lắm nha, có nhiều loại lắm. Loại nhỏ có, loại lớn có. Cái này nó bỏ vô tủ nó khóa lại, nó không cho mình ấy, muốn là mình kêu nó thì phải mở ra để nó lấy cho mình. Đó. Có mấy cái bơm xe đạp bự dễ sợ luôn. Cái nhỏ này nó kéo qua cái bơm. Đồ xe đạp, đồ bán xe đạp, rồi xe đạp bán ở đây. Một đống xe đạp luôn, không biết được không mò. Xe đạp tùm lum á. Kiếm người lại mở lấy không? Xe đạp đây. Xe đạp tùm lum, xe đạp nhỏ lớn là có hết.
Rồi thôi tới đây. Giờ Trương đói bụng lắm luôn rồi đó thôi. Bữa khác chắc Trương quay tiếp trong cái chợ này, quay cho hết. Tại vì nãy giờ đi mấy con khúc à. Còn nhiều lắm, chợ này lớn lắm. Rồi thôi Trương bye nha.